Trong những diễn biến tiếp theo, sau khi bị rơi xuống đáy tháp, Tiêu Viêm đã vô tình gặp được chỗ tốt và đột phá tới tận đấu vương cường giả. Lúc này đây, chỉ cần có thế, Tiêu Viêm rất nhanh đã liền ra tay bắt lấy bản thể của Vẫn Lạc Tâm Viêm và bắt đầu luyện hóa nó. Theo thời gian trôi qua, sau khi hỏa diễm đi vào bên trong cơ thể, dựa theo lộ trình của phần quyết công pháp, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng thành công thu phục Vẫn Lạc Tâm Viêm và dung nhập hai loại di hỏa thành một. Đến khi tỉnh lại, nhận ra mình đã dung nhập thành công hai loại di hỏa, Tiêu Viêm vô cùng vui sướng. Tuy nhiên sau đó, cơ thể anh ấy lại đột nhiên nóng bừng lên. Lúc này, Tiêu Viêm mới nhớ đây chính là tác dụng phụ của phần quyết công pháp. Cũng bởi vậy, chứng kiến thân hình mỹ nhân đang ngủ say bên cạnh, anh ấy đã không chịu nổi mà liền lao vào cơ thể của nàng. Và tất nhiên, cảm nhận được nguy hiểm, Mị Đỗ Toa đã liền tỉnh lại. Tuy vậy, sau khi dung nhập linh hồn, cơ thể của nàng là vô cùng yếu ớt. Trong tình thế này, nàng cũng không thể làm gì. Cứ thế, ở sâu dưới đáy thiên phần luyện khí tháp, cảnh tượng nóng bỏng của hai người cũng liền hiện lên. Đến khi tỉnh lại, biết sự trong trắng của mình bị nam nhân kia chiếm lấy, Mị Đỗ Toa đã lập tức ra tay truy sát, thế nhưng miệng lưỡi Tiêu Viêm lại khá giảo hoạt. Sau đó, anh ấy chẳng những ngăn được nữ nhân kia truy sát mà còn dụ được nàng cùng mình hợp sức phá phong ấn. Bởi vậy, dưới sự liên thủ của hai người, phong ấn dưới đáy của thiên phần luyện khí tháp rất nhanh đã bị phá vỡ. Nương theo vụ nổ bạo phát, Tiêu Viêm rất nhanh cũng đã đi ra bên ngoài, và thật trùng hợp, ngày Tiêu Viêm phá tháp cũng là ngày mà tất cả đều tụ họp. Cũng bởi vậy, mọi người đều tề tựu đông đủ ở nơi này. Sau khi chứng kiến Tiêu Viêm xuất hiện trở lại, mọi người vô cùng phấn khích. Thậm chí, họ còn rất tò mò 2 năm qua Tiêu Viêm đã tiến bộ như thế nào. Bởi vậy, một trận giao hữu giữa Tiêu Viêm và Lâm Tu Nhai, đấu phương ngũ tinh đã liền nổ ra. Thế nhưng, trái với mong đợi của mọi người, trận đấu diễn ra quá nhanh, Lâm Tu Nhai còn không chịu nổi một hiệp. Chứng kiến chuyện này, mọi người không khỏi kinh hãi. Thì ra, thực lực Tiêu Viêm hiện tại đã là đỉnh cấp đấu vương, chẳng trách đến Lâm Tu Nhai còn không chịu nổi một hiệp. Tuy vậy, ngay khi Tiêu Viêm đánh bại Lâm Tu Nhai, thì ở phía xa, Mị Đỗ Toa lại đột nhiên xuất hiện, sau đó chủ động tấn công anh ấy. Ở bên cạnh, thấy vậy, Tô Thiên trưởng lão đã liền ra tay ngăn cản. Tuy nhiên, mục tiêu của Mị Đỗ Toa là Tiêu Viêm. Cũng bởi vậy, sau đó cuộc chiến đã liền dừng lại. Cuối cùng, sau vài lời võ mồm, Mị Đỗ Toa cũng liền giận dỗi rồi rời đi. Còn Tiêu Viêm, sau khi nữ nhân kia rời đi, anh ấy cũng nói cho Tô Thiên biết mình đã hấp thu thành công Vẫn Lạc Tâm Viêm. Bởi vậy, nghe xong, Tô Thiên trưởng lão cũng phải tụt huyết áp. Thế nhưng cũng may, trước khi rời đi, viện trưởng có để lại một vật chứa, chỉ cần dốc một ít dị hỏa vào đó, trong vòng 2 năm, hiệu quả của việc tu luyện sẽ vẫn duy trì được. Tuy nhiên, sau khi giải quyết được chuyện dị hỏa, một tin dữ lại đến với anh ấy. Lúc này đây, ở Hắc Giáp Vực, Tiêu Lệ vì muốn trả thù cho Tiêu Viêm nên đã gây thù chuốc oán với Khắc Minh, thế lực mạnh nhất Hắc Giáp Vực do Hàn Phong dựng nên. Thế nên, bọn họ đã lập tức cử Phạm Lao cùng 3 gã đấu vương tiến hành truy sát. Cũng bởi vậy, đại ca của Tiêu Viêm đã gặp phải nguy hiểm. Bởi thế, biết được tin này, Tiêu Viêm vô cùng tức giận. Ngay lập tức trở về bản môn, anh ấy liền dẫn theo Tử Nghiên, Lâm Diễm và Ngô Hạo cùng 14 học viên cấp bậc đấu linh tiến vào Hắc Giáp Vực tiến đánh đám người kia, giải vây cho Tiêu Lệ. Và thật may, trong khoảnh khắc tưởng chừng như Tiêu Lệ đã bị một kích của Phạm Lao lấy mạng, thì Tiêu Viêm lại đột nhiên xuất hiện, phá tan đi một kích đó. Chứng kiến chuyện này, tất cả mọi người không khỏi kinh hãi. Tuy nhiên, ngay khi Tiêu Viêm còn chưa kịp cùng mấy tên kia giao thủ, thì đột nhiên Mị Đỗ Toa lại tới đòi lấy mạng anh ấy. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm bực tức, ngay lập tức anh ấy liền quát Mị Đỗ Toa, khiến nàng sợ hãi. Bởi vậy, một lần nữa nàng liền hờn dỗi và bỏ đi. Để rồi sau đó, khi nữ nhân kia rời đi, cuộc chiến cũng bắt đầu. Lúc này đây, ngay khi trận chiến nổ ra, Tiêu Viêm vừa tung ra một kích, anh ấy đã lập tức đánh cho một gã đấu vương suýt nữa bỏ mạng. Thậm chí sau đó, anh ấy còn hành cho Phạm Lao lên bờ xuống ruộng, khiến tên kia mặt mày tái mét. Tuy vậy, Phạm Lao lúc này đã bị dồn đến đường cùng. Bởi thế, hắn ta liền dốc toàn lực cầm chân Tiêu Viêm để cho hai tên đấu vương kia tấn công Tiêu Lệ. Cũng vì chuyện này, Tiêu Lệ với thân thể trọng thương đã không thể làm gì. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, ở phía xa, Lâm Diễm cùng với Tử Nghiên rất may vừa kịp đi tới và cứu nguy chỉ trong gang tấc. Lúc này đây, có viện binh trợ giúp, Tiêu Viêm vô cùng thoải mái chiến đấu cùng với Phạm Lao. Và rốt cuộc, sau một hồi giao chiến và truy đuổi, cuối cùng, một đòn đánh ra, Tiêu Viêm liền tiễn Phạm Lao về với cát bụi và đoàn tụ với con hắn ở nơi chín suối. Và theo các bạn, sau Phạm Lao, cái tên nào sẽ là mục tiêu của Tiêu Viêm nhỉ? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha!